pha lê màu đỏ, màu nứt dê, mạ vàng 2 lớp, siêu đẹp. Vừa mới về của thương hiệu Romier. Bình này nặng đến 4 kg. Wow. Để xuất sắc. Mình biết là Việt Nam chưa có doanh nghiệp nào được cái lỗ. Wow, Đơn vị đầu tiên đẹp quá. thực hiện những loại hoa siêu đẹp này. Đẹp xuất sắc. Đẹp xuất sắc này. Đẹp quá. Quá đẹp. Cái loại hoa này là sẽ sử dụng trong những cái trường hợp như thế nào? Loại hoa này thì mình dùng để cắm hoa, những dòng hoa cao như hoa ly, hoa lê ơn, và Trưng bày. rất là sang. Đang đến với bạn dòng khách sang thì quá tuyệt vời nhỉ. Cái này. Sản phẩm này là một chiếc hũ đựng trái cây, đựng bánh mứt kẹo cùng bộ với lọ hoa trên. Wow. Rất chi sang trọng. Đây một mình chơi Tết đi. Wow, Đây. đẹp quá. Mạ vàng 2 lớp từ 3 chân cũng được. Mạ vàng rất là tinh tế. Đẹp quá. Đây là một bộ luôn đúng không chị? Bộ. Đây, mời các bạn ngắm nhìn. Phải nói rằng là kiệt tác đấy. Rất là đẹp. Với một cái bộ như thế này mà để bày trong phòng khách của gia đình, các cái phòng khách đẹp sang trọng và theo những cái phong cách kiến trúc ví dụ như Tân cổ điển, hay là những cái phòng ở các cái villa hoặc biệt thự, thì phải nói rằng là quá đẹp. Này quá đẹp.